chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc quả hồng nha. Đây các bạn, mình hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết và cụ thể luôn. Và những cái món ở trên bàn này nè, mình đã có hướng dẫn cho các bạn hết rồi á. Mình sẽ để cái link hướng dẫn ở dưới cái phần bình luận ha. Cũng như là các bạn có thể là tham khảo cái danh sách phát móc các mẫu trái cây của Mimi Handmade nha. Có đầy đủ như là vải nè, nho, chuối, cam, măng cụt, rồi đào tiên hoặc là bưởi, dừa nè các bạn. Rất là nhiều món để mà cho các bạn móc và phối luôn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu quả hồng cũng như là tất cả những cái mẫu trái cây mà Mimi Handmade đã hướng dẫn nha. Nếu mà các bạn thấy thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Móc quả hồng này thì các bạn sẽ chuẩn bị 3 màu như thế này ha. Màu cam, màu nâu đậm, với lại cái màu này nó ngã xíu nè các bạn, nó giống như màu nâu nhạt vậy đó, nhưng mà nó có phần trắng một xíu ha. Mình thấy nó rất là hợp á. Mình móc len Micotông cuộn 125g, cỡ len là khoảng 2mm ha, được xe từ 5 sợi. Còn cái phần trên á, mình chọn màu cho nó giống một xíu á, cho nên mình móc cái loại 4 sợi hay 5 sợi các bạn phối đều được nha. Kim móc mình sẽ sử dụng kim móc 2mm nè. Chuẩn bị cho mình bông gòn, keo nến với lại kim khâu len và kéo cắt len nha. Toàn bộ những cái nguyên liệu móc len cũng như là móc quả hồng nè thì mình có cung cấp hết á. Bạn nào có nhu cầu móc cũng như là muốn ủng hộ mình thì các bạn sẽ add cái Zalo ở phía trên màn hình ha, ở chỗ cái phần logo á. Mình cảm ơn các bạn đã ủng hộ mình nha. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Rồi các bạn sẽ kéo cho nó khít lại nha. Chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên này. Bạn nào mà quen móc xoắn ốc rồi thì chúng ta vẫn có thể móc xoắn ốc như bình thường ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hay móc thứ hai. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và bây giờ mình sẽ quy ước mũi móc đơn mình sẽ đọc là mũi X, 2 mũi móc đơn cùng một chân như thế này nè, mình sẽ gọi là mũi V, còn mũi giảm mình sẽ gọi là mũi A nha. Rồi, bây giờ ở hàng thứ hai chúng ta sẽ móc 6V. Và các bạn sẽ móc tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên này ha. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ ba. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc 1x, chân thứ hai móc 1V. Lặp lại cái cụm móc 1x 1V này cho mình tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ ba rồi. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên, móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ tư. Chân đầu tiên chúng ta sẽ móc 1x, sau đó chân thứ hai chúng ta sẽ móc 1V, chân thứ ba là 1x nha. Như vậy các bạn sẽ móc theo công thức là 1x 1V 1x, lặp lại cho mình tới cuối hàng luôn nha. 1x rồi 1V và 1x. Mình đã móc xong hàng móc thứ tư rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ năm. Chúng ta sẽ móc 3x 1V nha, lặp lại 6 lần. 1 2 3, 3x rồi. Chân này chúng ta sẽ móc 1V. Và các bạn sẽ móc tương tự như mình hướng dẫn đến cuối hàng luôn nha. 3x 1V. Mình đã móc xong hàng móc thứ năm rồi. Bây giờ chúng ta sẽ kết hàng. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 6 nha. Chúng ta sẽ móc 2x 1V và 2x. Lặp lại cho mình cái cụm móc này cho tới cuối hàng luôn ha. 2x 1V và 2x. Mình đã móc xong hàng móc thứ 6 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 7 nha. Chúng ta sẽ móc là 5x 1V. 1 2 3 4 5, 5x rồi.
chân thứ 6 là 1V. Các bạn sẽ móc lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc cuối hàng móc thứ 7 rồi và chúng ta có tổng cộng là 42 chân móc ha. Các bạn sẽ móc hàng móc thứ 8 đến hàng móc thứ 13, mỗi hàng sẽ là 42 ít nha. Móc lên một mũi móc xích nè, móc hàng móc thứ 8 42 ít, hàng móc thứ 9 10 11 12 và cuối hàng móc thứ 13 luôn, và chúng ta sẽ móc mỗi hàng là 42 ít. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cuối hàng móc thứ 13 luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 13 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 14 nha. Chúng ta sẽ móc theo công thức là 5x1A, 1 2 3 4 5. Mũi A thì chúng ta sẽ móc như sau. Các bạn sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ 6, đồng thời cũng đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong này nè của chân móc thứ 7 luôn. Và các bạn sẽ kéo len qua hai cái nhánh này. Chúng ta có được 2 vòng len trên kim như thế này, các bạn sẽ kéo qua hết một lượt luôn nha. Như vậy chúng ta đã hoàn thành là 5x1A rồi đó. Các bạn sẽ lặp lại công thức này cho tới cuối hàng luôn. 2 3 4 5. 5x rồi, chúng ta sẽ móc 1A bên cạnh ha. Và các bạn móc tới cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 15 ha. Chúng ta sẽ móc theo công thức là 2x 1A và 2x. Và các bạn sẽ lặp lại cái công thức này cho tới cuối hàng luôn ha. 2x 1A và 2x. Mình đã móc xong hàng móc thứ 15 rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và kết thúc hàng nha. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 16. Chúng ta sẽ móc theo công thức là 3x1A 2 3 1A. Lặp lại cái công thức này cho mình tới cuối hàng luôn nha. Kết thúc hàng móc thứ 16 thì chúng ta sẽ trượt mũi và móc lên một mũi móc xích ha. Các bạn móc hàng móc thứ 17, chúng ta sẽ móc theo công thức là 1x 1A và 1x nha. Rồi như vậy là các bạn sẽ móc theo công thức này cho mình tới cuối hàng luôn. 1x 1A 1x. Mình đã móc xong hàng móc thứ 17 rồi. Các bạn sẽ trượt mũi và kết thúc hàng nha. Móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ nhồi cái phần bông gòn vô. Các bạn muốn nó căng cỡ nào thì chúng ta sẽ nhồi vô nhiều bông gòn cỡ đó ha. Rồi các bạn sẽ nhồi nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 18 ha. Các bạn sẽ móc 1x 1A 1x 1A. Rồi các bạn móc tới cuối hàng luôn. Và chúng ta sẽ móc lên tới hàng móc thứ 19 luôn ha. Hàng móc thứ 19 các bạn sẽ móc 6A. Ở hàng móc thứ 19 á, các bạn sẽ chụm hai chân móc lại thành một chân móc ha. Chúng ta sẽ móc 6A. Rồi các bạn móc tới cuối hàng luôn nha. Và móc tới cuối hàng các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích rồi chúng ta sẽ cắt len luôn nha. Trừ ra một cái đoạn len. Ở đây các bạn có thể là nhồi thêm một ít bông gòn ở chỗ này nữa ha, cho nó full luôn. Khi nãy cái phần chốt mũi này mình bị lỗi á các bạn, cho nên là khi mà các bạn cắt len xong rồi á, nhồi thêm phần bông gòn á, các bạn sẽ xỏ qua cái kim khâu len, cái phần len mà mình cắt dư đó ha. Chúng ta sẽ luồn ở vị trí còn 6 chân móc ha. Chúng ta sẽ không có xỏ cái kim khâu len ở chân móc đầu tiên, mà xỏ cái kim khâu len qua cái chân móc kế bên á. Chúng ta sẽ đâm kim qua phân nửa nhánh thôi, phân nửa nhánh thứ hai, phân nửa nhánh thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, rồi các bạn sẽ kéo cho nó rút lại ha. Rồi chúng ta cứ giấu đi cái phần len thừa thôi là nó sẽ kín như thế này nè. Hoặc là các bạn có thể là coi
tiếp mấy cái clip quả đào và măng cụt rồi đó, mình có hướng dẫn làm cái đó đó. Hồi nãy mình bị lỗi cái khúc đó các bạn, cho nên nó mất cái clip đó mà mình đã làm xong luôn rồi. Rồi như vậy thì các bạn chịu khó ha. Các bạn sẽ kéo rút nó lại đi rồi cắt len luôn cho mình. Ở cái phần phía trên á thì chúng ta phần màu nâu đậm này nè, chúng ta sẽ móc giống như 3 hàng móc của cái phần màu cam này ha. Mình ghi công thức thêm ở phía trên màn hình nha. Và bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc mũi dời á. Các bạn sẽ kéo cái len này qua, móc lên cho mình 2 mũi móc xích ha. Các bạn sẽ đâm kim qua cái chân móc đầu tiên kế bên á, móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân bên cạnh cũng 2 mũi móc kép cùng một chân luôn. Lại móc lên 2 mũi móc xích, đâm kim vào 2 cái nhánh ở phía trước này. Các bạn sẽ tạo cho mình một mũi trượt nha. 2 chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc kép. 1 2. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích và chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cùng cái chân móc đó luôn ha. Bây giờ các bạn thấy là chúng ta sẽ có 4 chân móc cho một cánh như thế này ha. Còn lại bao nhiêu cánh? 1 2 3 4. Ở đây là một cánh nè. 1 2 3 4, đây là một cánh nha. 1 2 3 4. Đây là một cánh, vậy là còn dư 2 chân móc. Bây giờ các bạn sẽ làm móc lên 2 mũi móc xích. Chúng ta sẽ đâm kim qua cái chân móc kế bên á, móc 2 kép ha. Lại 2 kép ở chân móc tiếp theo. Lên 2 mũi móc xích, trượt mũi vô 2 cái nhánh ở phía trên này. Lại móc 2 kép và 2 kép. Móc lên 2 mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim qua cái chân móc, đâm kim vô cái chân móc này, thì chúng ta sẽ đâm kim qua cái chân móc kế bên này ha, để chúng ta bây giờ nó đã giảm được một mũi rồi nè, nãy dư 2 mũi đó các bạn. Rồi móc lên cho mình 2 mũi móc xích, chúng ta lại móc 2 kép, rồi bên đây 2 kép, móc lên 2 mũi móc xích, trượt mũi, lại móc 2 kép và 2 kép, móc lên 2 mũi móc xích và chúng ta sẽ trượt mũi vô cái chân móc kế bên nha. Rồi nẹp cái phần này vô, móc lên 2 mũi móc xích, móc vào chân móc kế tiếp 2 kép, chân kế bên 2 kép, lên 2 mũi móc xích, trượt mũi, móc 2 kép và 2 kép ở chân kế bên, chân cuối móc lên 2 mũi móc xích, trượt mũi vô cái chân móc đầu tiên, móc lên một mũi móc xích. Các bạn sẽ cắt len. Rồi chúng ta sẽ cột 2 cái cọng này lại đi các bạn. Rồi chúng ta sẽ cắt cái chỗ này. Các bạn có thể là cắt nó ngắn lại xíu ha. Rồi một lát nữa chúng ta sẽ dán luôn. Các bạn sẽ chấm keo cho mình nguyên cái phần màu nâu để chúng ta sẽ dán vô chính giữa.
quả hồng như thế này ha. Rồi mình đã chấm keo xong rồi đó các bạn, chúng ta sẽ dán cái này vô. Rồi các bạn sẽ để như thế này ha. Như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc thành công quả hồng dễ thương nè ha. Cũng giống kha khá luôn đúng không các bạn? Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu quả hồng này, cũng như là những cái mẫu trái cây mà Mimi Handmade đã hướng dẫn cho các bạn nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này và bình luận phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.